cùng cũng nhờ được rồi đó. Làm cái đệm để máy móc nè. Hy vọng hai cái ổ cứng này sẽ cân hết những dữ liệu trong điện thoại, chứ xài thẻ nhớ hết nổi. Mệt mỏi quá à. Có mấy đứa quay chung á, mấy đứa nhỏ nói sao mà cái clip quay hồi năm ngoái không có thấy đăng. Còn ở trong bộ nhớ nhiều quá, không có nỡ xóa nào hết. Thì chép vô ổ cứng hết rồi, nó cân hết những cái dữ liệu trong mấy cái máy là quá khỏe. Ra đường đỡ phải đem nhiều cái nó nặng. Có sướng không? Có cái đệm để đồ quá sung sướng chưa? Hả Tròn? Để chép từ từ nha. Chép thì nhanh lắm mà sắp xếp trật tự rất là nhức đầu từ hồi mấy năm trước, mệt dữ lắm. Phải gán từ từ chắc độ 3-4 ngày xong. Thấy con Tròn không? Vừa được việc mà đối xử với máy móc rất là đàng hoàng. Tôi nói máy móc của tôi mà bị trầy trụa tôi bực bội dữ lắm đó. Nó nhẹ nhàng, nó không có dám động đậy luôn, thấy không? Động đậy tới công chuyện với tôi liền đó.